Xin chào mọi người, mình là Phương Anh, giảng viên khóa Pre-Senior và Senior tại The IELTS Workshop. Hôm nay trong chuyên mục Speaking Sample, mình sẽ đưa đến cho các bạn một bài mẫu liên quan đến chủ đề Art. Cụ thể sẽ là Describe a painting or a drawing that you like. Trước khi đi vào giải đề, mình sẽ giới thiệu cho các bạn 6 từ và cụm từ liên quan đến chủ đề hội họa mà chúng mình có thể dùng và recycle trong tất cả những câu hỏi liên quan đến hội họa trong IELTS Speaking nhé. Đầu tiên, mình muốn giới thiệu cho các bạn đến cụm Art Connoisseur. Art Connoisseur là một người rất là dành về hội họa. Cụm thứ hai, mình muốn giới thiệu cho các bạn đó là cụm To be etched in hoặc là on my mind. Cụm này có nghĩa là khắc ghi sâu vào trong tâm trí của tôi. Từ thứ ba, mình muốn giới thiệu đến cho các bạn không phải là một cụm từ mà chỉ đơn giản là những cách khác nhau mình có thể dùng để paraphrase từ painting. Mình sẽ dùng 3 cụm. Thứ nhất, mình có thể dùng a piece. Thứ hai, mình có thể dùng an artwork. Thứ ba, mình cũng có thể dùng a work of art. Và ở cảnh giới cao nhất, chúng ta cũng có thể dùng a masterpiece, dành cho những bức tranh kinh điển. Ví dụ như là Mona Lisa. Tiếp theo, cụm mình muốn giới thiệu cho các bạn đó là discoloration. Discoloration là một sự biến đổi màu sắc. Nó thường hay xảy ra khi mà mình để một cái bức tranh ở đâu đó trong một thời gian dài. Và cuối cùng, mình muốn giới thiệu cho các bạn đến từ subject. Tưởng chừng như một từ đơn giản, tuy nhiên trong hội họa nó lại rất là hay sử dụng. Subject có nghĩa là chủ thể. Ok, thế thì chúng mình sẽ bắt đầu đi vào giải đề nhé. Như các bạn có thể thấy, đề có một số yêu cầu. Đầu tiên, mình sẽ đi vào mục lead in, phần mở đầu. Frankly speaking, I wouldn't describe myself as an art connoisseur. You know, the kind of person who can look at one painting and tell straight away which period it's from. I'm just a regular art lover with a particular penchant for pieces that depict symmetrical static subjects, such as a perfectly drawn vase. But The Bedroom, one of Van Gogh's lesser-known pieces, has really left a deep impression on me. Tiếp theo, mình sẽ đi giải quyết 3 Q đầu tiên ở trong đề. What the painting is about, who drew the painting, and when you saw that painting. Okay, so I was lucky enough to see the actual painting in the bespoke Van Gogh Museum during my trip to Amsterdam, Netherlands. By the looks of it, the painting was nothing out of the ordinary. Just a very realistic representation of Van Gogh's bedroom when he was studying in France. The colors in the painting were surprisingly bright, despite the idea it was meant to convey, which was absolute repose or sleep, you know, because the painting was about a bedroom. Tiếp theo mình sẽ đi nói về lý do tại sao mình thích bức tranh này. Explain the reason why you like this painting. Mình sẽ bắt đầu. Okay, so the detail that left me the most stunned was the discoloration in the work over the years. You see, the strongly contrasting colors that we see in Van Gogh's work today was actually the result of a process of discoloration. The walls and the doors were purple rather than blue. And another detail that I found very fascinating was the slightly odd angle that we see in the rear wall. But the thing is, it was actually skewed, and it was not a mistake on Van Gogh's part. And in his letter to his brother Theo, Van Gogh also explained that he deliberately flattened the interior of his bedroom and left out the shadows completely so that his painting would look more like a Japanese print. In my humble opinion, the bedroom was special and distinct because it was so different from other contemporary artworks. Its animation-like property is probably what makes it so strongly etched on my mind. Cuối cùng, để kết bài, mình sẽ tóm tắt lại những ý mà mình đã nói ở trên. Một số keyword mình đã dùng, ví dụ như là different hay là distinct. Mình sẽ nói thêm về một số đặc điểm mình miêu tả về bức tranh của Van Gogh, ví dụ như là discoloration hay là
Nó khá là giống một cái Japanese print. Mình sẽ tóm tắt lại bằng một câu. In my humble opinion, the bedroom was distinct from other contemporary artworks due to the discoloration and due to its animation-like property. And all of these factors made the painting so strongly etched on my mind, even till this day. Và mình đã hoàn thành xong một speaking sample band 8.0 cho đề bài Describe an artwork or a painting that you like. Mình mong là các bạn có thể học được một số các từ mới cũng như các cách phát triển ý từ bài speaking sample của mình. Hãy follow và subscribe kênh YouTube của The IELTS Workshop cho những bài học bổ ích hơn nữa nhé. Cảm ơn và xin chào mọi người.